Chào các bạn, phát âm tốt là một yêu cầu rất quan trọng khi học một ngoại ngữ. Việc phát âm đúng giúp cho nội dung chúng ta chuyển tải chính xác rõ ràng, không gây nhầm lẫn. Ngoài ra, phát âm đúng kéo theo một số thuận lợi nhất định như viết chính tả đúng, kỹ năng nghe cũng phát triển tốt. Theo tôi thấy, tiếng Pháp ngoài những nguyên âm mũi mà tôi đã trình bày, có một số phụ âm mà các bạn thường hay lẫn lộn, có thể vì những phụ âm này khá gần nhau trong cách phát âm, và cũng có thể là một số phụ âm này không tồn tại trong tiếng Việt hoặc không nằm trong thói quen phát âm của các bạn. Bài học hôm nay là về ngữ âm, tôi muốn cùng các bạn đề cập đến việc phát âm của một số phụ âm sát. Tiếng Pháp gọi là consonne fricative hay consonne constrictive. Phụ âm sát, consonne fricative hay còn gọi là âm thắt, consonne constrictive, là những phụ âm có đặc trưng là khi phát âm, luồng không khí không bị cản trở hoàn toàn mà lách qua một khe hở nhỏ để thoát ra ngoài. Khe hở nhỏ đó có thể được tạo ra ở nhiều vị trí khác nhau ở các cơ quan phát âm khác nhau, từ lưỡi đến bờ miệng, ví dụ như là âm v, âm f, âm s, âm z, vân vân. Đối lập với cơ chế phát âm này là cơ chế phát âm của các phụ âm tắc, consonne occlusive, có nghĩa là khi luồng không khí đi ra bị cản trở hoàn toàn, bị tách lại, nén lại, rồi khi thoát ra ngoài tạo ra những tiếng nổ nhẹ, ví dụ như là âm b, âm v, âm d, âm t, vân vân. Tóm lại, tiếng Pháp gồm các phụ âm sát sau đây. Âm f, photo, photo, fait, fait. Âm v, va, va, vu, vu. Âm l, lit, lit. Lent, lent. Âm s, ceci, ceci. Sale, sale. Âm z, zéro, zéro. Lisez, lisez. Âm j, jeudi, jeudi. Manger, manger. Âm sh, chanter, chanter. Chose, chose. Âm r, rire, rire. Rester, rester. Ngoài ra còn có 3 bán phụ âm cũng có thể được xếp vào nhóm này do có cùng bản chất phát âm, nhưng tôi xin không đề cập ở đây. Trong số các phụ âm sát, 4 âm sau đây khiến nhiều bạn nhầm lẫn và dẫn đến phát âm sai, đó là phụ âm s, z, j và sh. Chúng ta sẽ lần lượt luyện tập các phụ âm này. Đầu tiên là âm s. Đây là một phụ âm vô thanh, có nghĩa là âm được tạo ra từ luồng không khí ở trong miệng chứ không phải luồng hơi từ cổ họng, do đó sẽ không làm rung thanh quản. Khi phát âm này chúng ta đưa tay lên cổ họng sẽ không cảm nhận được sự rung của thanh quản. Phụ âm này cũng tồn tại trong tiếng Việt, ví dụ như trong xấu xí, xa xôi, xa xỉ. Trong tiếng Pháp, phụ âm này được thể hiện khi viết bằng chữ S, chữ C, chữ CCD, chữ X. Ví dụ như chữ S, sol, sol, absent, absent. Chữ C, lancer, lancer. Cigare, cigare. Chữ CCD, leçon, leçon. Reçu, reçu. Chữ X, taxi, taxi. Toxique, toxique. Tiếp theo là âm sh. Đây là một phụ âm vô thanh, có nghĩa là khi ta đưa tay lên cổ họng chúng ta cũng không cảm nhận được sự rung của thanh quản khi phát âm phụ âm này. Phụ âm này cũng tồn tại trong tiếng Việt, chẳng hạn trong phương ngữ miền Nam các bạn nói sáng sủa, sung sướng, sang sảng. Trong tiếng Pháp, phụ âm này được thể hiện khi viết bằng chữ CH hoặc chữ
SH trong một số từ vay mượn. Ví dụ như chữ CH, chien, chien, sache, sache, chữ SH, shopping, shopping, cash, cash. Âm thứ ba là âm Z. Đây là một phụ âm hữu thanh, có nghĩa là âm được phát ra từ cổ họng. Bạn sẽ cảm nhận được sự rung của thanh quản khi phát âm chúng. Phụ âm này cũng tồn tại trong tiếng Việt, chẳng hạn như trong phương ngữ miền Bắc, các bạn nói dì dào, díu dít, dịu dàng. Trong tiếng Pháp, phụ âm này có thể thể hiện khi viết bằng chữ S, chữ Z hoặc chữ X. Ví dụ như chữ S, réservé, réservé, rose, rose, chữ Z, zèbre, zèbre, 16, 16, chữ X, exotique, exotique, exemple, exemple. Và cuối cùng là âm Z. Đây cũng là một phụ âm hữu thanh, có nghĩa là khi phát âm, nếu đưa tay lên cổ họng, bạn sẽ cảm nhận được sự rung của thanh quản. Tiếng Việt không tồn tại phụ âm này, do đó có lẽ chúng ta sẽ phải luyện tập nhiều hơn để có thể phát âm tốt âm này. Trong tiếng Pháp, phụ âm này được thể hiện khi viết bằng chữ J hoặc chữ G. Ví dụ như chữ J, jaune, jaune, déjeuner, déjeuner, chữ G, gêne, gêne, manger, manger. trong tiếng Pháp, âm R là một âm rất đặc biệt. Đây là một phụ âm hữu thanh được phát trong cổ họng, như thể ta muốn phát âm K, âm K hay âm G. Âm R được phát ra bằng cách đẩy hơi từ hai bên, lưỡi thẳng, tựa lên răng dưới. Do đó, âm R của tiếng Pháp được phát âm rất khác với âm R trong tiếng Việt. Trong tiếng Pháp, phụ âm này được thể hiện khi viết bằng chữ R. Ví dụ như rôti, égaré, rare. Phụ âm này còn được kết hợp với một số phụ âm khác, ví dụ như chữ BR, broche, broche, libre, libre, chữ CR, crayon, crayon, encre, encre, chữ DR, dragée, dragée, vendre, vendre, chữ FR, fruit, fruit, offre, offre, chữ GR, gris, gris, ogre, ogre, chữ PR, pratique, pratique, propre, propre, chữ TR, trouver, trouver, votre, votre, chữ VR, vraiment, vraiment, vivre, vivre. Bây giờ chúng ta bước vào phần luyện âm. Các bạn hãy lắng nghe và đọc theo tôi những câu sau đây. Sophie suit les leçons de français au lycée le soir. Sophie suit les leçons de français au lycée le soir. On sait que les 100 sacs
plastiques sont à 6 sous. On sait que les 100 sacs plastiques sont à 6 sous. 7 saucisses sans la mousse, le sang et le soda. 7 saucisses sans la mousse, le sang et le soda. Le charmant chaton tâche de chasser les mouches dans le champ. Le charmant chaton tâche de chasser les mouches dans le champ. Le chien cherche la chaleur près de la chaudière chez le marchand. Le chien cherche la chaleur près de la chaudière chez le marchand. Charles achète une chemise très chère et un chandail chinois très chic. Charles achète une chemise très chère et un chandail chinois très chic. J'achète une ardoise, des ciseaux et un rasoir dans le magasin. J'achète une ardoise, des ciseaux et un rasoir dans le magasin. Dans le zoo, 13 zèbres et 11 zébus amusent les lézards. Dans le zoo, 13 zèbres et 11 zébus amusent les lézards. Il y a exactement 16 chaises grises à côté de la cuisinière à gaz. Il y a exactement 16 chaises grises à côté de la cuisinière à gaz. Jadis, Georgette était jolie, gentille et joviale. Jadis, Georgette était jolie, gentille et joviale. Je mange du jambon aujourd'hui et bois un jus de jujubier jeudi. Je mange du jambon aujourd'hui et bois un jus de jujubier jeudi. Jacques porte un gilet jaune dans le jardin et parle japonais tous les jours. Jacques porte un gilet jaune dans le jardin et parle japonais tous les jours. La cour de récréation est remplie de bruit. La cour de récréation est remplie de bruit. Votre grand frère adore les fraises, les framboises et les cerises. Votre
grand frère adore les fraises, les framboises et les cerises. Tu rangeras le beurre dans le frigo et les crayons dans le tiroir. Tu rangeras le beurre dans le frigo et les crayons dans le tiroir. Vậy là chúng ta đã kết thúc bài học hôm nay về các phụ âm sát trong tiếng Pháp. Tôi hy vọng các bạn sẽ không còn nhầm lẫn và phát âm đúng tiếng Pháp. Các bạn có thể xem đi xem lại nhiều lần video này để ghi nhớ và luyện tập. Chúng tôi mong muốn nhận được lời góp ý của các bạn. Các bạn có thể góp ý kiến của mình cho chúng tôi trong phần bình luận. Ngoài ra, nếu các bạn thích các video học tiếng Pháp, hãy đăng ký vào kênh của chúng tôi để nhận được thông báo khi có video mới. Cảm ơn sự ủng hộ của các bạn. Tôi mong muốn sẽ gặp lại các bạn trong những bài học khác. Chúc các bạn học tiếng Pháp thật tốt. Tạm biệt các bạn.